Em xin việc trình bày đề tài error handling chiến lược xử lý lỗi trong SQL Server. Thì nội dung trình bày gồm có 3 phần: thông báo lỗi người dùng, thông báo lỗi hệ thống, cài đặt một thông báo lỗi, bẻ lỗi và xử lý lỗi. Phần thứ nhất là thông báo lỗi người dùng và thông báo lỗi hệ thống. Phần thứ nhất, một nhỏ, thông báo lỗi mặc định của hệ thống. Trong SQL Server luôn tồn tại một các thông báo lỗi thông thường gặp để người dùng thường sử dụng để quản lý lỗi. Thì tất cả các lỗi thông báo đó nằm trong bảng System Message. Để kiểm tra tất cả các lỗi thông báo trong hệ thống thì mình sẽ thường dùng những câu lệnh rất đơn giản là select message ID, severity, event logger, test đó, from system message đó. Và theo thứ tự về độ ưu tiên và test. Thì thông tin in ra có định dạng như thế này đó. Ta chú ý các cột message ID, severity, event logger và test. Rồi chúng test này rất quan trọng, dựa vào test này ta thể biết được lỗi nó là như thế nào, để biết được thực sự nguyên nhân là từ đâu. Ta đi qua ý nghĩa của các tham số. Message ID chính là ID của thông báo lỗi. Mỗi lỗi được định nghĩa trong hệ thống có một ID là duy nhất. Severity đó là mức độ nghiêm trọng của lỗi, từ thấp đến cao. Càng cao thì độ nghiêm trọng của lỗi nó càng lớn. Event logger là có cho phép cái lỗi in ra trên file log trên màn hình Windows hay là không. Và test chỉ là nội dung của thông báo lỗi. Về tham số severity thì có giá trị trong khoảng từ 0 đến 25. Từ 0 đến 10 là biểu thị thông tin của thông báo. Từ 11 đến 16 là biểu thị cơ sở dữ liệu lỗi, có thể do người dùng thay đổi cơ sở dữ liệu, lỗi cú pháp hay là khóa không tương thích. Từ 17 đến 19 là các lỗi liên quan đến quản trị hệ thống. Từ 20 đến 25 đây là lỗi đặc biệt nghiêm trọng, là các vấn đề rất nghiêm trọng và các vấn đề về hệ thống, phần cứng hoặc phần mềm bị lỗi khi truy vấn cơ sở dữ liệu bị thất bại hoặc vấn đề toàn vẹn dữ liệu, vân vân. Bên cạnh những thông báo lỗi do hệ thống quy định thì người dùng cũng có thể linh hoạt tạo ra một số thông báo lỗi do mình tự định nghĩa ra để phù hợp trong một số tình huống. Thì phương pháp là người ta sẽ sử dụng một store procedure của hệ thống có tên là SPS message. Nguyên lý là tạo ra một thông báo lỗi và sau đó thêm nó vào hệ thống system message đó. Sau đó nếu muốn gọi cả cái lỗi đó thì gọi qua câu lệnh write error. Cấu trúc của store procedure như sau đó: SP message, các tham số message ID, severity, messenger, language, which log và replay. Thì các ý nghĩa của các tham số như thế này. Message ID đó là ID của thông báo lỗi, cái này do người dùng quy định và nó có giá trị trong khoảng từ 50.000 đến 2 tỷ, nó một khoản rất là lớn. Về severity là mức độ nghiêm trọng của lỗi, cái này cũng do người dùng quy định. Message là chính là nội dung của thông báo lỗi đó. Về language, log và replay, ba cái này là tùy chọn, ta có thể là đặt không đặt giá trị cho nó, mặc định có thể là rộng. Bên cạnh là tính năng người dùng có thể tạo ra thông báo lỗi thì còn có một tính năng nữa là xóa một thông báo lỗi do người dùng định nghĩa. Thì cách xóa này rất đơn giản, sẽ dùng một câu lệnh của cấu trúc SP drop message, truyền vào tham số là message number
language. Message number chính là ID của thông báo lỗi muốn xóa, còn language là ngôn ngữ của nội dung thông báo muốn xóa. Language này ta có thể đặt mặc định là không, là rộng. Tiếp theo tôi có một câu hỏi tương tác với người dùng như sau. A nhỏ, hãy tạo ra một thông báo của người dùng với thông tin như thế này. Message ID là 100011, severity là 14, và message hiện ra là bảng cái bảng hiện tại đây là nhân viên chưa được cập nhật. Đó, B nhỏ là sau khi tạo xong thông báo đó, hãy xóa cái thông báo này. Đó, thì trả lời như sau. Để tạo ra thông báo thì rất đơn giản, mình sẽ sử dụng cú pháp SPS message. Mình gồm có lệnh thực thi SPS message, rồi mình thăm số vào message ID, severity là messenger. Đó, các con 3 tham số còn lại giống tôi nói lúc này, language, log và replay ta có thể là để bằng rộng kèm thêm. Sau đó để gọi thực thi cái thông báo này, ta sẽ gọi cái write error. Đó, ta truyền những thông báo này vô, và cái phần S này sau đó sẽ chuyển thành là mình sẽ truyền nhân viên vào. Và kết quả của cái này ta sẽ được một thông báo cụ thể, đó là bảng hiện tại nhân viên chưa được cập nhật. Đó là như vậy. Xóa thông báo thì rất đơn giản, ta sẽ gọi câu lệnh thực thi là sp message và truyền cái message đi vào. Là như vậy là cái thông báo người dùng này sẽ bị xóa. Ta đi qua phần 2 lớn, đó là cài đặt thông báo lỗi. Để gọi một thông báo lỗi do người dùng đã định nghĩa sẵn, ta sẽ dùng câu lệnh write error. Cú pháp của write error như sau. Gồm có cái tham số message ID, ta truyền vào là message ID, đó là một cái ID, hoặc là message string là một đoạn test, hoặc là một biến local variable. Ngoài ra còn có các tham số như severity, state, các độ số như là woman và các option tùy chọn. Đó, ta chỉ quan tâm những tham số như là message, severity, state. Sau đây ta sẽ đi qua một ví dụ là cài đặt thông báo lỗi. Là ví dụ như thế này. Hãy tạo ra một store procedure để insert một hàng mới vào bảng Human Resource Department. Đầu tiên sẽ kiểm tra group name có phải là bộ phận development hay không. Nếu không phải thì việc insert sẽ không thực thi và thông báo lỗi khi đó sẽ được gọi. Đó là một cái yêu cầu như vậy, và ta sẽ cài đặt như thế này. Đầu tiên ta sẽ tạo ra một procedure tên là dpo usb insert department, gồm có 2 biến, đó là department name và group name. Đầu tiên ta sẽ kiểm tra nếu như group name nếu bằng development ấy, thì lúc đó mình lại gọi câu lệnh insert sẽ vào thông tin này vào. Còn nếu không thì ta sẽ gọi cái thông báo lỗi lên là write error này ra. Đây. Đó, ta cài đặt là như vậy, đơn giản như vậy thôi. Sau khi hoàn thành cài đặt xong, ta sẽ thử thực thi stop procedure này để kiểm tra bằng câu lệnh như thế này. Thực thi tên của stop procedure và truyền hai thông số vào là mainframe accounting và accounting. Bộ phận bây giờ là bộ phận accounting. Chắc chắn ta đã biết rằng bộ phận accounting này không thể là bộ phận development được, vì vậy nó sẽ thông báo lỗi sẽ xuất hiện và kết quả sẽ trả về như thế này. No new department for this group can be added during this time. Lỗi nó đã xuất hiện. Đây là cái write error này, cái nội dung thông báo này đã xuất hiện.
ta đi qua phần thứ 3, đó là bày lỗi và xử lý lỗi. Cái thứ nhất là qua bày lỗi và ta có thể sử dụng đó là error. Thì error đó là một kỹ thuật quản lý lỗi cơ bản trong SQL Server. error là biến toàn cục trong SQL Server. Biến này sẽ tự động hiển thị thông báo lỗi khi có một lỗi nào đó xảy ra trong bất kỳ câu lệnh nào đó. Cú pháp nó cũng rất là đơn giản, đó ta sẽ gọi select error và trả về đó là error number và kiểu in. Ví dụ ta có một ví dụ về cái biến cái cách sử dụng error là bây giờ ta có một cái bảng tên là student detail với các cột row, name, row là kiểu in, name là kiểu varchar, address kiểu varchar. Bây giờ ta thử insert kiểu char vào trường row để kiểm tra, thì tất nhiên sẽ bị lỗi đúng không? Bởi vì row mình là kiểu in, bây giờ là mình insert kiểu char vào, thì bây giờ cái lỗi là vắng như thế nào? Thì mình sẽ câu lệnh insert into student detail raw name address, value là a là kiểu char, Nam là tên của riêng bên đó, Việt Nam là còn là địa chỉ của người đó. Thì lỗi vắng ra, bây giờ set đến nó vắng rồi, để lỗi ra vắng như thế này. Câu lệnh thì sẽ dừng lại và vắng ra lỗi như này. Đó. Bây giờ trong trường hợp này ta thêm cái đoạn code là select error vào sau câu lệnh insert, thì khi đó thì lỗi sẽ không vắng mà sẽ ra một kết quả đó là 245, cũng là dạng cái message 245 ở đây này. Nhưng ở đây là mình sẽ quản lý rất là dễ, mình biết được đây là cái quả lỗi 245 đó xảy ra, đã bắt đầu được. Này, ta sử dụng error trong các trường hợp như thế như sau, với các câu lệnh như là insert, delete, update, select. Khi sử dụng cursor, trong cursor là con trỏ trong SQL Server, trong trường hợp open, fetch hoặc cursor, khi thực thi bất kỳ các store procedure nào thì ta sẽ dùng error error này. Đây là hiệu và đơn giản. Cách thứ hai trong việc bày lỗi ta đó là sử dụng try catch, một cái rất thông dụng và rất là tường minh, đó là một khối lệnh try. Trong try này sẽ có một khối lệnh trong này, và catch này cũng có một khối lệnh ở trong này. Bắt đầu nào cũng begin try và end try, begin catch và end catch. Bây giờ ta cùng quay lại ví dụ lúc trước, đó là thử insert kiểu char vào cột row trong bảng student detail, sử dụng try catch. Thì begin try, ta sẽ gọi câu lệnh insert này vào và end try, sau đó là begin catch. Begin catch này ta sẽ đi ra một cái dòng string đó để error này, có nghĩa là cái select này chỉ xảy ra trong trường hợp này là nó đi cái câu cái đoạn lệnh trong này sẽ bị lỗi, thì khi đó sẽ vào về begin catch, thì output của đoạn lệnh code này sẽ ra như thế này. Và chỉ này chính xác là nó sẽ chạy đoạn code này, nó bắt được lỗi này. Thì trong SQL Server nó cung cấp các hàm hệ thống để thông báo lỗi đó, như là error message, error number, error separate, error state, error procedure và error line. Bên này là mô tả của những cái lỗi đó. Ví dụ như là error message, nó sẽ trả về nội dung đầy đủ của một cái lỗi. Number là số thứ tự của lỗi đó. Severity là cái mức độ nghiêm trọng của lỗi đó là bao nhiêu. Ta tự sử dụng hàm hệ thống đó trong việc try catch đó. Trong select này bây giờ ta không đi nguyên một đoạn string nữa, mà ta sẽ gọi
cái hàm này xong, đó là error message. Thì output là bây giờ nó error message này nó rất đầy đủ, là convert fail, khi convert string và cha value chúng ta ta của phần thứ ba trong việc bấy lỗi là ta có thể sử dụng khối trái kết nó lồng nhau, không chỉ một khối trái kết mà nhiều khối trái kết có thể lồng nhau. Như cái đoạn lệnh như này, ta thấy trong này là có 2 khối trái kết nó lồng nhau. Đó. Và mình chạy đoạn code này mình sẽ biết được nó sẽ đi qua, đầu tiên là nó sẽ đi qua cái S outer style block, sau đó nó sẽ vào S inner style block, và câu lệnh insert này bị lỗi thì vậy nó sẽ vào begin cat này là S in cat block. Chúng ta tùy vào trường hợp của mình, ta có thể dùng trái kết một cặp trái kết hoặc là các khối trái kết nó lồng vào nhau để sử dụng cho hợp lý và dễ quản lý. Và câu hỏi tương tác cho phần này như sau: bạn có thể nêu ra cái hạn chế của trái kết là gì? Thì trả lời như sau: thì trái kết nó có tác dụng là nó không bắt được lỗi quý biên dịch. Đó. Và nếu kết nối bị lỗi thì trái kết không có tác dụng thực thi, chỉ như vậy thôi. Phần cuối cùng là phần kết luận. Bấy lỗi và xử lý lỗi là một công việc rất quan trọng trong việc lập trình cơ sở dữ liệu. Việc xử lý lỗi trong cơ sở dữ liệu là rất quan trọng đối với các ứng dụng thực tế, giống như các phần mềm như quản lý bệnh viện, ngân hàng. Nếu như mà xử lý lỗi không tốt thì nó xảy ra một vấn đề nghiêm trọng về dữ liệu và dẫn đến tổn thất rất là to lớn. Có rất nhiều cách để hiện tại có rất nhiều cách để bày lỗi, nhưng hiện nay thông dụng nhất, dễ sử dụng nhất, dễ bảo trì nhất là sử dụng câu lệnh try catch. Trên đây là phần báo cáo của em về đề tài error sending. Bài thông báo của em có thể có nhiều sự sai sót, kính mong các thầy cô góp ý để em được cải thiện hơn. Cuối cùng xin cảm ơn quý thầy cô đã lắng nghe và chúc quý thầy cô sức khỏe. Xin chân cảm ơn.